Xin chào mọi người nhá. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người khắc xích cơ bản, hay còn gọi là xích chữ thập. Đây là sau khi đã gọt cạnh, còn đây là để cạnh vuông. Ok, bắt tay vào thôi nào. Trước tiên là chúng ta phải tạo một hình chữ thập nhé. Các bạn nào chưa quen thì sử dụng chữ kim vẽ chữ thập trên này được. Vẽ chữ thập này, anh đấu đều rồi. Đó. Cạnh này khoảng hơn 1 mm một xíu nhé. Mình dùng thước kẻ đó các bạn. Khoảng gần 2 mm nhé. Rồi sau khi đánh dấu xong thì các bạn khắc dọc xuống. Nha, các bạn khắc dọc xuống, các bạn khắc dọc xuống nha. Rồi sau khi lấy bỏ phần thừa xong thì các bạn được in trong hình nha. Bước tiếp theo là các bạn chia mắt nha. Rồi, lấy bỏ đi 2 mm. Phần trên này là 2 mm nha. Cả cái mắt đầu tiên này là các bạn chia 1 cm nha. Đó. Đây là mắt đầu tiên. Đó. Các mắt sau các bạn chia tương tự nhé. Nhưng các bạn chú ý căn nhé. Mắt sau có thể là dài hơn một chút. Đó. Tỷ lệ là sao thì mình sẽ để hình ảnh. Rồi nha. Đây là mắt đầu tiên này, đây là mắt thứ hai này. Các bạn chia không cần đều lắm đâu. Khoảng cách trung bình của một mắt là 1 cm nhé. Các bạn lưu ý vào này. Các bạn hình dung nha. Đó. Cái phần chỗ mình vừa khoét ra là cái đoạn tách nhau giữa mắt thứ nhất và mắt thứ hai. Đó. Khoảng đây, cái phần trên này là có mắt thứ hai này, phần dưới là có mắt thứ nhất này, phần giữa là khoảng tách ra này. Các bạn làm quét như mình đây, tương tự với 4 vị trí còn lại.
Rồi sau khi làm với 4 bước còn lại, bước tiếp theo là các bạn sử dụng mũi dao 10 độ này, các bạn khoan này, khoan sao cho những cái mình đã khoét ra này nó thông với nhau nhé, loại bỏ cái phần ngoài ở giữa này. Các bạn khoan đều nhé. Bạn nào mà khắc trứng rồi ấy, mà có máy khoan trứng, sử dụng máy khoan trứng để khoan đây cũng được, rất là nhanh và tiện. Bước này các bạn cẩn thận, không được để khoan chạch nhé. Rồi sau khi khoan thông xong nha, các bạn được kết quả như sau nha. Đó. Rồi bước tiếp theo nha. Bước này các bạn khắc xiên phần này sang bên kia. Bước này nhiều bạn sẽ làm mạnh tay và bị cái phần ngoài này nó bị bật ra, thế nên là bước này các bạn phải rất là cẩn thận. Một mẹo cho những cái bạn mà mới ấy, thì các bạn để mà không bung cái phần này ra ấy, các bạn chấm một chút 502 ở đây. Đó. Cho cái phần ngoài này chặt mấy phần thân này. Đó. Vì khắc trên thân là khó hơn khắc trên ngoài ở cái đấy, bởi vì ở trên thân nó có hai phần thân và phần ngoài, khắc trên ngoài nó liền mạch, thế là nhiều bạn sẽ cảm giác là khắc trên ngoài thì khắc xích trên ngoài dễ hơn trên thân. Một mẹo cho mọi người là chấm 502 vào đây nhá. Đối với những bạn mới rồi chưa quen tay. Còn đối với những bạn mà đã khắc lâu thì mình khuyên các bạn không nên sử dụng 502 nhiều nhé. Các bạn đã khắc lâu rồi thì cần nâng cao trình độ khắc của mình lên, hạn chế sử dụng 502. Các bạn cứ cứa mũi dao từ từ thôi, rồi nó sẽ xuyên sang bên này. Càng nóng vội càng làm mạnh càng dễ hỏng. Rồi nha, sau khi làm xong thì các bạn được kết quả như hình. Bước tiếp theo này, rồi bước tiếp theo là các bạn khắc cho cạnh này, xiên sang bên này và bên này cũng vậy. Các bạn làm cắt đều hai bên này. Rất từ từ cẩn thận thôi. Rồi các bạn khắc kết quả xiên như hình nhá, tương tự làm với bên này. Sau khi làm xong hai bước trên thì các bạn đã được kết quả như sau này. Như vậy là các bạn đã nhìn cái mắt số 1 này đã có vẻ tách rõ rệt nhé. Tiếp theo các bạn làm mắt số 2 nhé. Cái đoạn này các bạn chia lưu ý nhé, chia ở giữa này. Đó, để mình còn làm mắt số 3 nữa. Bước này các bạn cắt phần này, cắt bỏ phần này xuyên xuống này. Xuyên sang này, tương tự với cạnh bên này nhé. Đó, xuyên sang như này, tương tự với cạnh bên này. Làm xong bước trên thì các bạn được kết quả như sau nha. Đó, các bạn nhìn nè. Đó. Bây giờ mắt xích số 1 và mắt xích số 2 chỉ còn dính nhau ở đoạn giữa này thôi.
Việc cuối cùng, giai đoạn cuối cùng là các bạn cắt nốt phần còn dính vào mắt xích giữa mắt xích số 1 và mắt xích số 2. Bước này tuy là bước cuối và rất ít khi bị hỏng, nhưng mà các bạn vẫn cần cẩn thận. Các bạn cưa từ từ thôi, không phải vội. Các bạn đã kiên nhẫn từ đầu giờ đến bước cuối, các bạn cẩn thận tránh hỏng sản phẩm. Cả quá trình khắc xích thì đối với mình đây là bước thú vị nhất. Lần đầu tiên mình khắc được mắt xích chữ thập này, đến bước này mình rất là vui. Chuẩn bị có thành quả thôi. Vậy là chúng ta đã được khắc được xích chữ thập. Rồi cái mẹo 502 thì mình chỉ cho một số bạn là mới khắc mà cảm thấy khó thôi. Còn để nâng cao thì các bạn hạn chế không sử dụng 502 nhá, thì trình độ của mình mới lên được. Để mắt xích đẹp và trơn hơn thì các bạn gọt như trong hình của mình nhé nha, gọt tròn các cạnh này đi. Đó. Một lưu ý nữa là khi khắc xích này các bạn chạm cái phần ngoài rất nhiều, thế nên là cái phần thịt của xích này nó sẽ bị đen và bẩn. Mình cho các bạn một mẹo là dùng xà phòng nhá, dùng xà phòng cho bàn chải, các bạn đánh này, đánh và rửa sạch với nước đi thì nó sẽ sạch hẳn than và được kết quả sạch đẹp như này. Các bạn thấy khó và thắc mắc ở bước nào thì các bạn inbox trên fanpage của mình. Chúc các bạn thành công.